Autoencoder Strong Deep Learning. Chào mừng các bạn đã đến với video hôm nay. Trong video này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về một mô hình mạng neuron rất thú vị và hữu ích trong lĩnh vực học sâu Deep Learning. Đó chính là autoencoders. Bạn đã bao giờ nghĩ đến việc nén một tệp dữ liệu lớn thành một tệp nhỏ hơn mà không làm mất đi các thông tin quan trọng? Hay là khả năng tái tạo lại một hình ảnh bị lỗi, hoặc thậm chí tạo ra những hình ảnh mới? Đây là một trong những điều mà autoencoders có thể làm được. Và không chỉ dừng lại ở đó, autoencoders còn có nhiều ứng dụng khác mà có thể bạn chưa biết tới. Trong video này tôi sẽ giới thiệu với các bạn những kiến thức cơ bản về autoencoders, giải thích cách chúng hoạt động và vì sao chúng lại quan trọng trong việc xử lý và phân tích dữ liệu. Sau phần lý thuyết, chúng ta sẽ cùng thực hiện thử nghiệm để xem autoencoders tái tạo lại ảnh bị mất thông tin. Hãy nhìn vào ảnh nhị phân trên đây. Nó là một con số từ 0 đến 9. Tôi sẽ làm mất một phần nét của nó. Sau đó dùng mô hình autoencoder tái tạo lại ảnh gốc. Hàng đầu tiên là ảnh gốc. Hàng thứ hai là hình ảnh đã loại bỏ một phần nội dung. Hàng cuối cùng là được tái tạo bằng autoencoders. Autoencoder là một mạng neuron có kiến trúc gồm hai mạng nhỏ hơn đối xứng như trong hình. Autoencoder gồm 3 phần chính: bộ mã hóa, cổ chai và bộ giải mã, core. Bộ mã hóa nhận đầu vào là hình ảnh và nén nó thành một biểu diễn nhỏ gọn hơn. Quá trình nén này giảm chiều dữ liệu giúp trích xuất các đặc trưng quan trọng nhất của hình ảnh. Cổ chai hay không gian ẩn là phần trung tâm của autoencoder, nơi lưu trữ biểu diễn nén của dữ liệu. Không gian ẩn này buộc mạng neuron phải tập trung vào các đặc trưng quan trọng nhất. Bộ giải mã nhận biểu diễn từ không gian ẩn và cố gắng tái tạo lại hình ảnh gốc. Quá trình giải mã là sự đảo ngược của quá trình mã hóa mở rộng dữ liệu đã nén trở về kích thước ban đầu. Mục tiêu của autoencoder là giảm thiểu sự khác biệt giữa hình ảnh đầu vào và hình ảnh tái tạo. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành thực nghiệm tái tạo ảnh nhị phân của ký tự số bằng autoencoders. Đầu tiên là chúng ta sẽ nhập các thư viện cần thiết: TensorFlow để xây dựng mô hình NumPy để xử lý mảng và Matplotlib để hiển thị hình ảnh. Tiếp theo, chúng ta tải bộ dữ liệu MNIST bao gồm các ảnh chữ số viết tay. Dữ liệu này sẽ được chuẩn hóa về khoảng 0,1 để dễ dàng xử lý. Chúng ta cũng thêm một chiều vào dữ liệu để phù hợp với mô hình. Tôi sẽ cho các bạn xem một sample có dạng như thế nào. Đây là số 7.
Bây giờ, chúng ta tạo một hàm để thêm dữ liệu bị mất vào các hình ảnh. Hàm này sẽ đặt một vùng hình chữ nhật ngẫu nhiên trên mỗi ảnh thành màu đen. Chúng ta sẽ áp dụng hàm này lên cả dữ liệu huấn luyện và kiểm tra. Đây là một sample của dữ liệu sau khi đã làm mất đi một phần. Đây là số 7 bị mất một phần nét. Tiếp theo chúng ta sẽ xây dựng mô hình autoencoder. Phần encoder sẽ nén các đặc trưng quan trọng của hình ảnh. Phần decoder sẽ giải mã dữ liệu nén để tái tạo lại hình ảnh ban đầu. Chúng ta kết hợp encoder và decoder để tạo ra mô hình autoencoder hoàn chỉnh. Bây giờ chúng ta sẽ huấn luyện mô hình với dữ liệu hình ảnh bị mất. Mục tiêu là tái tạo lại hình ảnh gốc từ các ảnh bị mất. Cuối cùng, chúng ta sẽ kiểm tra mô hình bằng cách khôi phục dữ liệu từ các ảnh test bị mất. Chúng ta sẽ hiển thị ảnh gốc ảnh bị mất và ảnh sau khi đã được tái tạo. Kết quả giống như ta mong đợi. Nhưng đây chỉ là bài toán đơn giản. Đối với bài toán phức tạp hơn thì chúng ta sẽ phải làm nhiều thứ hơn.